Việt Nam đẩy nhanh tiến độ mua máy bay vận tải mới. Sau hơn 30 năm phục vụ bền bỉ, thời điểm các máy bay vận tải hạng nhẹ An-26 Core do Liên Xô sản xuất được nhận sở hữu đã cận kề. Hiện tại chỉ còn duy nhất một chiếc An-26 mang số hiệu 267 là vẫn còn hoạt động. Vào thời điểm thập niên 1980, Liên Xô đã chuyển giao cho Việt Nam phi đội An-26 lên tới 50 chiếc để thay thế số vận tải cơ hệ 2, bao gồm C-130, C-119, phải ngừng bay do thiếu phụ tùng đảm bảo kỹ thuật cần thiết. Sau khi An-26 nghỉ hưu, vai trò của không quân vận tải sẽ dồn lên 3 chiếc C-295M cùng với NC-212I. Lực lượng như vậy rõ ràng là quá mỏng và chưa đáp ứng được đầy đủ yêu cầu, sẽ cần được bổ sung trong tương lai không xa. Đối tượng được nhắm đến để thay thế những chiếc An-26 cao tuổi chính là dòng CASA C-295 do Airbus Military chế tạo. Sau khi tiếp nhận 3 chiếc đầu tiên để đánh giá tính năng, Việt Nam tỏ ra rất ấn tượng. Công tác chuẩn bị cho việc khai thác phi đội C-295 với số lượng lớn đã được Lữ đoàn Không quân Vận tải 918 thực hiện từ 2015 thông qua việc cử các đoàn cán bộ học tập tiếng Anh cũng như tài liệu kỹ thuật chuyên ngành. Tại triển lãm quốc tế về hàng không và hàng hải Lima 2019 vừa kết thúc tại Malaysia, đoàn cán bộ quân sự cấp cao của Việt Nam đã tỏ ra quan tâm tới phiên bản C-295W được mang tới giới thiệu. Theo đánh giá của báo chí quốc tế, thì có lẽ hợp đồng sẽ được ký kết trong nay mai. Do dây chuyền sản xuất của Airbus đặt tại Seville, Tây Ban Nha đã chuyển qua lắp ráp chuyển biến thể mới nhất của dòng máy bay vận tải C-295 là C-295W, cho nên Việt Nam nếu đặt hàng trong thời gian tới, chúng ta sẽ tiếp nhận phiên bản này chứ không phải C-295M như 3 chiếc đầu tiên. Thay đổi dễ nhận biết nhất giữa hai dòng là đôi cánh cong nằm ở hai đầu mút cánh chính, có tác dụng giúp tăng tải trọng hàng hóa, tiết kiệm 4% nhiên liệu khiến tầm bay xa hơn cũng như hoạt động an toàn hơn tại địa hình đồi núi phức tạp. Bên cạnh phiên bản vận tải trên nền tảng C-295 còn có các biến thể máy bay tuần tra chống ngầm C-295MPA, máy bay chỉ huy cảnh báo sớm trên không C-295AEW. Không loại trừ khả năng các thành viên trong gia đình này cũng gia nhập không quân Việt Nam trong tương lai không xa. Nếu như các bạn thấy những bản tin quân sự hay và hấp dẫn, thì hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách ấn đăng ký theo dõi. Việc đăng ký trên hoàn toàn miễn phí. Video này hãy like và chia sẻ cho bạn bè của mình. Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment ở bên dưới. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.